em tới rồi hả? Nãy giờ anh bận cho con chó nhà anh ăn, giờ anh mới qua cho em ăn được. Ủa gọi sao em ăn gì không gọi đi? Dạ thì em gọi luôn nè. À thôi, giờ anh vào việc luôn. Anh giờ cũng lớn tuổi rồi, anh yêu á thì anh sẽ xác định cưới. Em coi á, em chọn ngày luôn đi. Cái gì vậy trời? Ủa, cho mắm ăn đi. Mà em làm công việc gì? Đàng hoàng không hả? Dạ em làm nhân viên bình thường thôi ạ. Kiểu gì? Vậy còn nghe lần em sao? Nhà có đất không? Có củ cải gì không? Vô duyên, tao hỏi đâu không à. Hỏi hẹn hỏi hết, thì ra mà còn ế. Quá chuẩn luôn. Ơi em ơi, em ơi. Anh ơi anh chưa thanh toán cho em á. Đó, vậy mà chưa tính tiền. Mấy bạn nữ bây giờ làm sao á? Anh mới là người bị làm sao á. Em cũng là nữ nè. Em ăn hết của nhà anh chưa? Anh ăn cho ngập cái mồm anh ra rồi anh bắt con nhà người ta trả tiền hả? Quên lau mình khôn vậy. Cụp cái đèn pha xuống. Có móc tiền ra trả đây liền không? Trời ghê chưa? Ghê chưa? Mấy cha này ế bằng thực lực hay sao á. Ai ơi mà.